với cái giải đấu chúng ta hay không thì hãy để cho tương lai trả lời. Còn bây giờ chúng ta hãy đến với hiện tại. Ba đội béo đấu với thần gió. Wow, chấp một tình huống chấp nhẹ Sách đến phép từ à? ba đội béo nha. Sách phép. Đây càng. rồi. Đây là tưởng sách phép và thắng thì đúng là gỡ gạc lại được hết danh dự. Thầy giáo ba copy cái giáo án lên đồ của thần gió rất nhanh ạ. Thầy giáo ba cũng khởi đầu vào một cái thanh dao găm và một bình tái sử dụng, nhưng bên kia thì thần gió quyết định lên kiếm đao ram và bình máu. Rồi Một fair play. Nói chung là tinh thần fair play của thầy giáo ba là đáng được công nhận, và thầy giáo ba đã có được một điểm trong team của tôi. Và để xem, dù sao thì chiếc cúp trong lòng người hâm mộ nó vẫn luôn là chiếc cúp quý giá nhất. Và thầy giáo ba đang có vẻ như là không quá quan tâm đến cái kết quả trận đấu này. Kết quả có như thế nào thì đằng nào cũng đã bị loại rồi. Cần phải lấy lòng fan để có thể kêu gọi vote sau khi mà chia tay với giải đấu để có thể comeback. Sách phép. Đối với thầy giáo ba thì chúng ta đã có nhiều những giáo án sách phép, đặc biệt là giáo án Poppy đi rừng sách phép của thầy giáo ba. Để xem Yasuo sách phép thì sẽ sử dụng như thế nào. Bắt đầu là những tình huống chọc quy vào lính để tích lốc đến từ cả hai bên. Thầy giáo ba có lốc trước này. Thần gió cũng đã có lốc cho riêng bản thân mình, và quyết định đấy thầy giáo ba sẽ là quy vào đâu đấy ạ? Quy vào vị trí của thần gió, hất tung thành công đối phương lên lấy giáp gió đối phương. Và tiếp tục lại là một tình huống tranh nhau đẩy lính. Có lẽ là thầy giáo ba sẽ là người đẩy lính nhanh hơn và có được cấp độ 2 trước. Vẫn đang là những áp lực rất lớn đến từ thầy giáo ba với những tình huống. Đây, cái lợi thế của thanh dao găm nó là như vậy. Bạn sẽ hồi quy nhanh hơn và liên tục có những tình huống tích lốc trước so với đối phương. Giác thần gió vẫn có vẻ, mặc dù nhìn thấy đối phương cầm sách phép với cả dao găm, nhưng mà thần gió vẫn đang hơi e ngại vị trí thầy ba thì phải. Vẫn để cho thầy ba là người thi đấu lấn lướt hơn ở trong cái kèo đấu này. Một màn chấp khá là sâu đến từ thầy giáo ba nha, bởi vì cái sách phép, cái khoảng thời gian để nó quay sang một cái phép bổ trợ khác nó sẽ là tương đối lâu. Nhưng nếu như muốn chấp sâu hơn, wow, tốc biến né quy luôn, đánh phủ đầu, đánh theo kiểu là đánh cho thằng bé ngộp, muốn cho thằng bé là ngộp. Ok, thầy giáo ba. Tôi đang định bảo là nếu muốn chấp sâu hơn thì thầy giáo ba có thể mang ra cái hậu vệ, nhưng mà cảm giác hậu vệ thì nó hơi sâu quá, cho nên là dừng lại cái sách phép là đủ rồi. Thật đó, bắt đầu lướt lên chém tay rồi, EQ vào lính, ngược trở lại, có vẻ là khá mượt. Dựng tường gió đến từ thầy giáo ba, bắt đầu cầm lốc và lướt thẳng vào, sau lốc vào cái tường gió đối phương. Vẫn đang là những tình huống gọi là hết sức căng thẳng. Thầy giáo ba cũng đã bấm đi những cái stack đầu tiên của mình tái sử dụng rồi. EQ flash hất tung đối phương, một điểm phong cách dành cho thần gió. Làm gì làm cứ phải EQ flash trước đã. Một tiếng lốc thành công đối phương, nhưng mà thầy giáo ba đang cầm đó là hack flash và thiêu đốt sát thương đủ, và đó là chiếc công đầu cho thầy giáo ba. Một điểm phong cách dành cho thần gió nha. Cứ EQ flash chúng là được, cần biết thắng hay thua. Đồng ý. Trước đó thì cũng có một điểm phong cách dành cho ba đội béo với một pha tốc biến né lốc đối phương. Và vừa rồi một thần gió với một pha xử lý không quá cần thiết, nhưng không sao, đẹp là được. Kể cả cho đối phương một mạng chăng nữa thì quan trọng vẫn cứ là phải đẹp. Tôi nhớ có một câu ở trong trên lơ giải đấu này như là tao gà nhưng mà tao đẹp. Đó thì thần gió vừa rồi đã phát huy được tối đa cái tinh thần vừa rồi. Từ nhà cầm ra được thêm một dao găm nữa, trong khi đó thì là thẳng giày đến từ vị trí của đội béo, một cái giày cùng nộ. Tốc biến ma thuật. Rồi tôi mới để ý, đó là cái tốc biến ma thuật. Đó là một cái thương hiệu một thời đến từ Zeroth, với những con tướng như kiểu là dây cầm tốc biến ma thuật ở trong chung kết thế giới của anh ta. Bây giờ thì ba đội béo cũng đang muốn cosplay Zeroth một chút xíu với cái tốc biến ma thuật của bản thân. Với lợi thế về trang bị, thời gian thầy giáo ba sẽ xử lý như thế nào, và thần gió thì vẫn đang chiến đừng hỏi, không ngại va chạm với thầy giáo ba phía bên kia, lên chém luôn. Lợi thế về lính đang nghiêng về cho thần gió nhiều hơn, và cơ sở để giao tranh trong tình huống vừa rồi cũng là có. Thầy giáo ba đã cảm nhận được cái độ rén của mình và ăn thêm một cú lốc rất khó chịu. Những tình huống trao đổi phải gọi là ngang phèo đến từ cả hai người chơi. Thầy giáo ba đã tích lốc từ bãi chim rồi, một lốc xịt, và cơ hội để thần gió tiếp tục đẩy cao lên. Đang đứng gồng hack flash thì ăn một quy mất luôn nội tại ạ. Lướt nhìn có vẻ là rất mượt, và sau đó thì là một tình huống EQ vào lính, một pha lốc đáp trả đến từ thầy giáo ba. Lợi thế về mặt cấp độ đang nghiêng với thầy giáo ba, cộng với cả hai bắt đầu đã cắn những bình thuốc cuối cùng của mình rồi. Cảm giác hai người chơi này cứ bao giờ đánh được vào người nhau thì là họ sẽ không ngại va chạm. Một trận đấu, một cái phong cách đánh rất hợp lý ở trong một cái ván đấu. Tốc biến đi đâu đây? Wow, tốc biến về hướng sông. Đó là một tình huống mà cũng tạo ra được một vài những cái áp lực đến từ vị trí của thần gió, khi không biết là đối phương sẽ sử dụng cái hack flash đi đâu. Nhưng quyết định của thầy giáo ba đó là chơi an toàn.
Tốt. Được. Rồi nhá, Được, tôi cảm giác thầy giáo ba sắp thua hay sao ấy Lợi ơi. Chờ 2 phút nữa thật rồi này. là thua nơi. Tôi thấy máu bây giờ chênh lệch nửa ống máu này, sao mà solo thầy giáo ba ơi, về. Thần gió vẫn còn bình máu nhá. Tại cái sách phép chưa được kích hoạt đấy Tùng ạ. Bây giờ đợi cái sách phép đấy đổi sang được cái spell khác thì thầy giáo ba mới có thể tận dụng được cái ngọc bổ trợ của mình. Bây giờ thì đang coi như là chấp cả một cái nhánh ngọc rồi còn gì nữa, cho nên là thua thì nó cũng là điều dễ hiểu thôi, chấp cả đồ chấp cả ngọc thì có ao trình đến mấy thì cũng hơi khó dành cho thầy giáo ba. Cấp 6 đã có rồi, chăn chối và cơ sở để Onin là có chứ không phải là không. Thiếu đốt cũng sắp hồi đến từ cả hai. Nó quyết định đến từ AB sẽ là về hay là ở lại đây ạ. Thần gió thì vẫn đang đẩy đường liên tục và áp lực khiến cho thầy giáo ba chưa thể về nhà được, về nhà chắc chắn sẽ mất lính. Còn đứng lại thì có thể sẽ bị solo kill. Cú lốc chuẩn xác nhưng thầy giáo ba không có lý do gì để vào cả. Lốc thành công chăn chối luôn, thiêu đốt luôn. Thầy giáo ba bị solo kill ở 6-18, rất may đó là 6-18. Chưa thua, vẫn còn cơ hội để thầy giáo ba gỡ gạc lại với cái sách phép sẽ được đổi thành phép bổ trợ mới của mình. Cần cảm giác như là cái tương tác giữa sách phép với cả cái tốc biến ma thuật nó hơi bị bóp nhau đúng không? Khi mà cái tốc biến ma thuật cái thời gian hồi chiêu nó khá là nhanh, còn cái sách phép là chỉ có thể đổi những cái spell mà bạn đang hồi thôi. Rồi đổi được cái tốc biến ma thuật sang cái khác rồi. Nó là một cái kiệt sức đến từ ba đội béo. Bây giờ thì ba đội béo sẽ có kiệt sức và thiêu đốt để chuẩn bị cho tình huống solo kill tiếp theo. Có song kiếm luôn. Cái khả năng đột biến là có đến từ những cú chí mạng đến từ vị trí của thầy ba. Đúng là 2 triệu thông thạo Yasuo không thể nào đùa được. Thầy giáo ba lướt thẳng lên kiệt sức chém luôn nhưng không thấy chăn chối đâu cả thầy ba ơi. Không có chăn chối nên thầy giáo ba bị trả đam lại đau quá, phải lướt về. Và bây giờ quay người trở lại với cú lốc, bị tường gió chặn lại mất cú lốc rồi. Rất căng thẳng, bắt đầu tích lốc tiếp đến từ thầy giáo ba với giày cuồng nộ và song kiếm vàng. Cú lốc xịt, bắt đầu tích lốc lại từ bãi chim. Chọc không trúng ạ, mất hơi nhiều thời gian một chút. Tiếp tục tích lốc đến từ thầy giáo ba. Bây giờ thì tốc biến của thầy giáo ba đang là phép bổ trợ được hồi lại trước, nhưng mà liệu rằng cô đi đấy không đây? Một va chạm đến thần gió cộng với tốc biến lẫn lốc thành công và chăn chối vào. Người thắng là thầy giáo ba rồi, cũng gọi là biết múa không phải là EQ Flash nhưng mà vẫn là một